Và hello, chào mọi người đã đến channel của MTV. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái quán KFC. Thì chuẩn bị đây thì mình có được một cái này để mình có thể trợ giúp. Thì chúng ta cùng nhau bắt đầu làm cái gì ta? Cái gumbo đó. Rồi. Thì rất không bột thì các bạn đã biết rồi đó. Nếu bao nhiêu bạn biết thì chúng ta chỉ làm khoai tây thì dễ đúng không? Mình chỉ cần lấy một miếng màu đỏ nè, còn cái này thì mình lấy một cục này. Các bạn bắt đầu đó. Cứ đặt miếng này cho nó to thôi. Rồi chúng ta sẽ làm một cái hút hay có cái đầm để thì cứ khi mà mình không có thì mình nên xài cái đất mà không có gì hết á. Chúng ta nên làm một cái hình như này, méo méo. Xong hết rồi. Xong rồi á. Chúng ta đã làm một cái phần như thế này. Và chúng ta lấy một ít màu vàng, ít bé thôi, rất là bé, rất là khó để nhìn. Không biết chị em là để tượng gì hết đó, mình đâu có biết, nhưng mà mình sẽ đi cây. Thiện á, không ai biết cái chỗ này là chỗ gì đâu. Hello. Livestream hết hàng hả? Livestream đâu, đang quay phim. Bởi vì mới nổi tiếng. Nè, mua cho bé nè. Em mong con nhỏ nhưng mà không ăn được. Tại sao? Tại vì bé lớn rồi. Bé một hộp, em một hộp. Hay ăn trúng. Rồi. Đi ra đây, trời ơi. Mẹ mình chăm nhớ mà. Cái này nè. Chăm với sushi. Cái ghế Tanami á thì bán. Công ty mua thiệt luôn hả? Mua. Hay là của công ty? Mua đây. Nhưng mà để đặt chỗ công ty. Đâu có đặt đâu. Có hề con cún nữa. Chúng ta sẽ ghép từng mảnh vào. Ghép từng mảnh của khoai tây chiên vào nhé. Ê, đi ra đi ra. Ủa sao hai đợi mấy này nữa trên đây? Tại sao? Cái gì? Tại sao hai để mấy cái này trên đây? Bé cứ chơi đi. Em mình nha. Anh đang quay phim. Ủa còn đây cái gì? Cái nào? Này nè, màu đỏ này nè. À cái hộp á. Hộp gì á? Hộp đậu khoai tây chiên. Bé đừng có kiếm chuyện hay đang quay phim, đây là quay phim đó. Thật sự đó.
đã xong được rồi, cái băm bơ phải tay chiên. Khoai tây chiên ngon quá. Tao bự này. Heo nhỏ thì bự đi đâu. Cái này nó chịu mát mà. Rồi, Bây giờ con mời cho bé chăm sóc nè. của mình nói chị heo kia mà còn nói Ồ, Chứ mới không gian dán nó mát. luôn. Ừ. Mới dán dạ, Chơi mua gì đó. sẽ làm một cây để chị làm hamburger. mắc vậy. Dưới cho cái Ở đây mà. 650. 650. Cây này nó tốt lắm, nó nhỏ hút khí độc. ơi, vô overshoot. Đẹp không? Đi vô. Cây này, Nè, đừng có trộn cây mà nó là nước nha. đầu danh sách. Hư đó. Khí độc. Nè hai đứa coi phim với cô nhỏ đi, coi phim thế giới gì ở kỹ Văn Hà hồi tối đó, nó có cái phần 2 hay lắm á. Ba mở cho cô nhỏ xem rồi. Con xem không? Cô nhỏ. Ba mở rồi giờ cô mới tao. Đây qua nói đem cái vỏ chuối bỏ Scrap rồi sao không đem vậy? Ba đâu có nói gì đâu. Đem ba đi nói đứng cho- xuống, bỏ vô đi rồi làm cho cô nhỏ ăn lại lên. Nó làm món ăn. Cô nào mới làm xong khoai tây chiên cho cô nhỏ ăn. Khoai tây chiên đó nhưng mà hơi là Xong tôi cái hộp. Cô nhỏ có ăn rồi. Cô nhỏ có ăn rồi cô nhỏ. Con nhỏ muốn ăn mì cay. ở đây không có mì. Ăn đủ khoai tây chiên được không? Dạ được. Đây.